Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với chuyên mục nâng cấp âm thanh xe hơi. Và ngày hôm nay Lưu sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn một dòng loa súp điện đến từ thương hiệu Venom của Indonesia, đó là VX8.2A. VX8.2A là dòng loa súp điện và vị trí lắp đặt là thường ở dưới gầm ghế. Loa sở hữu đường kính là 8 inch, công suất là 200W và hoạt động ở dãy tần từ 40Hz đến 150Hz, giúp cho ra âm thanh mềm mại, trầm ấm, phù hợp với những anh em muốn giữ nguyên hệ thống loa zin và bổ sung thêm dải âm trầm. Đây được xem là giải pháp nâng cấp âm thanh cơ bản, vừa tiết kiệm được chi phí nhưng vừa cải thiện được chất lượng âm thanh của xe. Mức giá để sở hữu loa súp điện gầm ghế VX8.2A đến từ thương hiệu Venom của Indonesia là 6.800.000.